Đổi luôn ở trên xe không cần xuống. Tuột quá. Rồi mình gắt quá là lúc sau nó choáng. Đều thôi. Thôi, chả lá. Gắt lái quá. Anh Kiên lùi. Cái này nhìn thấy rồi nhưng mà choáng phết đấy. Không phải đi xe sợ. Mình nhìn này thôi nhưng mà lên xe là nó lại khác. Nó bị hoa mắt mà. Nhưng mà mấy cái cọc này cũng hòa quá. Đấy. Cọc này có nhìn không? Cái này nó ngon đấy. Đèo con này đi nhất mẹ rồi. Nhất con này trước cả. Nhanh phát kỷ lục ơi, nhanh phát kỷ lục. Nhanh. Nhanh. Nhanh phát kỷ lục, nhanh ơi.